20 năm trước, cha của Hoài chết trong nhục nhã. Ông bị cả làng gọi là kẻ tham ô, kẻ phóng hỏa đốt kho hợp tác xã. Gia đình ông phải rời khỏi quê trong ánh mắt khinh miệt của những người từng gọi ông là người tử tế. Còn người đứng ra giúp đỡ gia đình sau biến cố ấy lại chính là ông Trọng, người đàn ông được cả làng kính trọng và xem như ân nhân. 20 năm sau, Hoài trở về. Cô không trở về để thắp một nén nhang rồi quên đi quá khứ. Cô đã âm thầm điều tra suốt nhiều năm, lần theo từng dấu vết còn sót lại, chỉ để chứng minh một điều: cha cô không có tội. Nhưng điều Hoài không ngờ tới là trên hành trình vạch trần người đàn ông đã hủy hoại gia đình mình, cô lại gặp Khang, con trai ông Trọng. Khang hoàn toàn không biết cha mình đã làm gì. Anh tử tế, chân thành và đối xử với Hoài bằng tất cả sự quan tâm mà cô chưa từng nghĩ mình sẽ nhận được. Rồi một ngày, Hoài phát hiện mình đã yêu anh. Cũng là lúc cô đứng trước lựa chọn đau đớn nhất: tiếp tục trả thù hay buông bỏ tất cả vì người đàn ông mình yêu. Và rồi, bí mật được chôn giấu suốt 20 năm bắt đầu được hé lộ. Một chiếc cân gian lận, một cuốn sổ cháy dở, một nhân chứng già nua và một lời thú nhận có thể khiến cả gia đình sụp đổ. Nếu bạn là Hoài, bạn sẽ lựa chọn thế nào? Hãy cùng Góc của Út bước vào câu chuyện này. Chiếc xe khách dừng lại trước con đường làng. Vào lúc gần 5 giờ chiều, Hoài ngồi yên thêm vài giây. Cô không xuống xe ngay. Qua lớp kính đã phủ một lớp bụi mỏng, cánh đồng phía trước vẫn trải dài như ký ức cũ. Những hàng cao cao vút, những mái nhà thấp thoáng sau vườn cây. Con đường đất ngày xưa giờ đã được đổ bê tông. Mọi thứ dường như đã thay đổi. Chỉ có cảm giác nghẹn nơi lồng ngực cô là vẫn còn nguyên. 20 năm kể từ ngày cô rời khỏi nơi này. 20 năm kể từ đêm cha cô bị người ta lôi ra khỏi nhà. 20 năm kể từ khi cả làng nhìn ông bằng ánh mắt khinh miệt. Và cũng 20 năm kể từ ngày cô bé Hoài 10 tuổi đứng bên mẹ, nhìn ngôi nhà nhỏ bị người ta chỉ trỏ rồi hỏi: "Ba con thật sự là người xấu sao mẹ?" Ngày đó mẹ cô không trả lời. Bà chỉ ôm cô thật chặt. Nhưng nước mắt của bà đã trả lời thay tất cả. Có những ký ức không cần ai nhắc lại vẫn tự tìm đường quay về. Hoài từng nghĩ thời gian đủ dài sẽ khiến cô quên được. Nhưng đến hôm nay cô mới hiểu, có những nỗi oan không biến mất theo năm tháng. Chúng chỉ nằm ai am ở một góc nào đó trong lòng người, chờ ngày được gọi tên. Hoài bước xuống xe. Cô kéo chiếc vali nhỏ phía sau. Gió chiều thổi qua, mang theo mùi đất ẩm và mùi lá bưởi. Ánh nắng cuối ngày rơi nhẹ trên con đường làng, vàng nhạt và dịu dàng đến mức khiến nơi này trông chẳng khác gì một bức tranh cũ. Cô đứng đó rất lâu, cảnh vật bình yên đến lạ. Nhưng trong lòng cô lại chẳng có chút bình yên nào. Hoài nhắm mắt. Một ký ức cũ bất ngờ ùa về. Tiếng cha cô gọi: "Hoài, chạy chậm thôi con." Cô bé ngày ấy cười vang, chạy quanh sân. Cha cô ngồi dưới gốc khế, tay cầm cuốn sổ, vừa làm việc vừa nhìn con gái. Một người cha bình thường, một người đàn ông hiền lành. Ký ức ấy đẹp đến mức Hoài gần như có thể nhìn thấy nụ cười của cha giữa khoảng sân năm nào. Có lẽ cũng vì vậy mà cô chưa bao giờ thật sự tin ông là người xấu. Chỉ là khi ấy cô còn quá nhỏ, cô không đủ khả năng bảo vệ cha, cũng không hiểu vì sao chỉ sau một đêm, ánh mắt yêu thương của mọi người lại biến thành khinh miệt. Vậy mà 20 năm trước, cả làng đã tin ông là kẻ đốt kho, biển thủ tiền của hợp tác xã. Sau đó ông mất trong uất ức. Những gì còn lại chỉ là một cuốn sổ cháy xém và một gia đình tan nát. Hoài mở mắt, ánh nhìn trở nên lạnh hơn. Cô siết nhẹ bàn tay đang nắm quai vali. 20 năm trước, cô chỉ biết khóc. 20 năm sau, cô đã đủ trưởng thành để tự mình tìm câu trả lời. "Khôn vế rồi, bà," cô nói rất khẽ. Không ai nghe thấy. Một cơn gió thổi qua hàng cây, làm những chiếc lá khẽ lay động. Hoài nhìn về phía cuối con đường. Nơi đó từng có căn nhà của cô, cũng là nơi chứa đựng tuổi thơ
mà cô đã cố gắng chôn sâu suốt 20 năm. Lần này, cô không trở về để khóc. Cô trở về để tìm sự thật. Và nếu sự thật thực sự bị chôn vùi suốt 20 năm, cô sẽ tự tay đào nó lên. Hợp tác xã Thành Đạt giờ đã lớn hơn rất nhiều so với ký ức của Hoài. Kho hàng rộng, xe tải ra vào liên tục. Những dãy nhà kho mới xây nằm sát nhau. Trên cổng là tấm biển lớn: Hợp tác xã nông sản Thành Đạt. Ánh nắng cuối chiều phủ lên những mái tôn một màu vàng nhạt. Tiếng xe, tiếng người gọi nhau hòa vào nhau, tạo nên vẻ nhộn nhịp của một nơi đang ăn nên làm ra. Nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, đây là một bức tranh rất đẹp. Nhưng Hoài biết, phía sau sự phồn thịnh ấy có thể đang che giấu một câu chuyện khác. Người đàn ông đứng giữa sân đang chỉ đạo công nhân chính là ông Trọng. Tóc đã bạc nhiều hơn trong ký ức của Hoài, nhưng dáng người vẫn chắc khỏe, giọng nói vẫn sang sảng. Đợt hàng này phải kiểm tra kỹ, đừng để bà con bị thiệt. Một người nông dân đứng bên cạnh cười. Có ông Trọng đứng ra thì chúng tôi yên tâm. Người khác tiếp lời. Nhờ ông mà vùng này mới khá lên được. Những lời khen ấy lọt vào tai Hoài từng câu một. Cô không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn. Càng nghe người ta ca ngợi, lòng cô càng nặng. Bởi ký ức của cô về người đàn ông này hoàn toàn trái ngược với những gì mọi người đang nhìn thấy. Trong mắt dân làng, ông Trọng là người có công. Trong ký ức của Hoài, ông lại là cái tên gắn với ngày bi kịch nhất của gia đình cô. Đó chính là điều khiến cô cảnh giác. Một người có thể được hàng trăm người tin tưởng, nhưng điều đó không có nghĩa tất cả những gì ông ta làm đều đúng. Hoài đứng cách đó không xa. Cô nhìn người đàn ông ấy rất lâu. Không ai biết bàn tay đang nắm chiếc điện thoại của cô đã siết chặt đến mức nào. Người đàn ông này từng được cả làng ca ngợi là ân nhân, nhưng cha cô đã chết vì ông ta. Hoài hít sâu. Cô tự nhắc mình phải bình tĩnh. Cô đã chờ 20 năm. Không thể vì một phút xúc động mà để lộ mục đích thật sự. Hoài bước tới. Chào bác Trọng. Ông Trọng quay lại. Cô là... Hoài, trưởng phòng thu mua của hệ thống siêu thị Minh Thành. Nụ cười của ông Trọng lập tức xuất hiện. À, cô Hoài. Ông đưa tay ra, cuối cùng cũng gặp được người phụ trách hợp đồng. Hoài nhìn bàn tay ấy trong một thoáng, rồi cô đưa tay ra bắt. Bàn tay ông ta ấm, còn bàn tay cô lạnh ngắt. Sự đối lập ấy khiến cô bất giác nhớ đến một mùa đông rất xa. Ngày cha bị đưa đi, bàn tay ông cũng từng nắm lấy tay cô. Khi ấy bàn tay cha lạnh đến mức cô đã khóc và hỏi tại sao ông lại run. Bây giờ cô mới hiểu. Có lẽ người lớn không phải lúc nào cũng mạnh mẽ như trẻ con vẫn nghĩ. Hy vọng chúng ta hợp tác lâu dài. Hoài nhìn thẳng vào mắt ông. Ánh chiều nghiêng xuống gương mặt ông Trọng, khiến nụ cười ấy trông hiền hòa đến mức gần như không có chút sơ hở. Cháu cũng hy vọng vậy. Trong khoảnh khắc đó, chỉ có một mình Hoài biết câu nói ấy mang ý nghĩa khác. Cô không định hợp tác với ông ta. Cô định kéo toàn bộ bí mật của ông ta ra ánh sáng. Nhưng trước khi làm được điều đó, Hoài hiểu mình phải học cách kiên nhẫn. Bởi người đáng sợ nhất không phải là người luôn tỏ ra nguy hiểm, mà đôi khi là người khiến tất cả mọi người đều tin rằng mình vô tội. Khang xuất hiện vào buổi chiều hôm đó. Anh bước ra từ nhà kho, áo sơ mi trắng đã hơi nhào, tay cầm tập hồ sơ. Ánh nắng cuối ngày xuyên qua khoảng sân, phủ lên vai anh một lớp sáng nhạt. Giữa tiếng xe hàng và tiếng người nói chuyện, dáng vẻ của Khang có gì đó khá yên tĩnh, khác hẳn sự mạnh mẽ của ông Trọng. Ba. Ông Trọng quay lại. Đây là Khang, con trai tôi. Khang mỉm cười. Chào chị. Hoài khẽ gật đầu. Chào anh. Khang đưa tay. Hy vọng thời gian tới chúng ta phối hợp tốt. Hoài nhìn bàn tay trước mặt. Một thoáng chần chừ, trong đầu cô bất giác hiện lên một câu hỏi rất rõ ràng. Nếu anh ta cũng giống cha mình thì sao? Cô đã tự nhắc bản thân không được dễ dàng tin bất kỳ ai ở nơi này. Nhưng ánh mắt Khang lại quá bình thản, không có vẻ đề phòng hay tính toán. Rồi cô bắt tay anh. Không hiểu vì sao, cô thấy bàn tay anh rất ấm. Chỉ một cái bắt tay ngắn ngủi. Vậy mà Hoài lại lập tức rút tay về, như thể sợ chính cảm giác ấy khiến mình mềm lòng.
Khang không giống ông Trọng, không có ánh mắt dò xét, không có sự tự mãn. Anh nói chuyện với công nhân bằng giọng bình thường. Có người lớn tuổi gọi anh là cậu Khang, anh vẫn cúi đầu chào lại. Hoài âm thầm quan sát tất cả. Cô biết mình đang tìm kiếm một điểm giống nhau giữa hai cha con. Một ánh mắt, một cử chỉ, hay chỉ đơn giản là một dấu hiệu cho thấy bản chất của họ thật sự giống nhau. Nhưng cô không tìm thấy. Một lúc sau, Hoài nhìn thấy anh cúi xuống nhặt một chiếc dép rơi dưới đất cho một bà cụ. Của bà này. Ôi, cảm ơn cậu. Bà đi cẩn thận, đường trơn. Bà cụ cười rồi chậm rãi bước đi. Khang đứng đó nhìn theo, đến khi bà đi khỏi đoạn đường ướt mới quay lại. Hoài đứng từ xa nhìn. Ánh chiều lúc ấy vừa tắt dần sau những mái nhà. Một cơn gió nhẹ lướt qua sân, mang theo mùi lúa mới và hơi đất sau cơn mưa. Khung cảnh bình dị đến mức khiến lòng người dễ mềm đi. Nhưng Hoài không cho phép mình mềm lòng. Cô đã trở về đây vì một món nợ kéo dài 20 năm. Cô hiểu rất rõ, nếu cứ để cảm xúc chi phối, cô có thể sẽ đánh mất mục đích ban đầu. Thế nhưng trong lòng cô vẫn xuất hiện một cảm giác khó chịu. Không phải vì Khang đáng ghét, mà ngược lại, Khang là người tốt, mà Khang lại chính là con trai của người cô muốn trả thù. Điều đó khiến Hoài lần đầu tiên cảm thấy kế hoạch của mình không còn đơn giản như cô từng nghĩ. Cô có thể đối đầu với ông Trọng, có thể tìm lại những bằng chứng đã mất, có thể vạch trần sự thật năm xưa. Nhưng nếu sự thật ấy khiến Khang phải lựa chọn giữa cha mình và công lý, Hoài không biết rồi anh sẽ đứng về phía nào. Và điều khiến cô bất an hơn cả là cô cũng không biết mình sẽ muốn anh đứng về phía nào. 5 giờ sáng, sương vẫn còn phủ trắng những hàng cây. Hoài xuất hiện tại trạm cân từ rất sớm. Cô mặc áo khoác đơn giản, tay cầm sổ, mùi bưởi mới, hái hòa với mùi đất ẩm. Không gian còn yên tĩnh. Chỉ có tiếng chim thỉnh thoảng vọng lại từ những vườn cây phía xa. Hoài đứng im lặng quan sát. Cô vốn không phải người thích nghi ngờ tất cả mọi thứ. Nhưng sau những gì xảy ra với cha, cô đã học được một điều. Đừng chỉ nhìn vào con số trước mắt, hãy nhìn xem ai đang điều khiển nó. Một người nông dân đưa xe hàng lên cân. Tèo, nhân viên trạm cân, cúi xuống chỉnh thứ gì đó. Hoài lập tức chú ý, trọng lượng trên màn hình nhảy xuống. Người nông dân cau mày. Ủa? Hôm qua cân ở nhà tôi gần 2 tấn. Tèo đáp. Cân ở đây vẫn thế, chuẩn nhất rồi đó. Giọng hắn bình thản, nhưng bàn tay lại vô thức rời khỏi khu vực bàn cân. Một cử động rất nhỏ, người khác có thể không để ý, nhưng Hoài thì có. Cô đã từng mất gia đình chỉ vì những điều tưởng như rất nhỏ. Hoài bước tới. Anh cho tôi xem lại tí. Tèo khó chịu. Chỉ là người của siêu thị, không phải nhân viên trạm cân. Nhưng tôi là người ký hợp đồng thu mua. Hoài cúi xuống. Cô nhìn phần dưới bàn cân. Gương mặt vẫn bình tĩnh, nhưng trong lòng đã dần chắc chắn. Đây không phải sai số. Có người cố tình làm cho con số trên màn hình nhỏ hơn thực tế. Cô ngẩng lên. Anh có muốn tự lấy ra không? Tèo biến sắc. Lấy cái gì? Cục nam châm. Không khí xung quanh lập tức im bặt. Gió sớm lướt qua những tán cây, mang theo hơi lạnh còn đọng trên lá. Hoài nhìn thẳng vào Tèo, ánh mắt không dao động. Cô không cần lớn tiếng, bởi khi đã có bằng chứng, sự bình tĩnh đôi khi còn khiến người đối diện sợ hơn cả tức giận. Khang vừa từ kho bước ra. Có chuyện gì? Anh nhìn thấy mọi người đứng quanh bàn cân, rồi nhìn sang Hoài. Ánh mắt hai người chạm nhau trong khoảnh khắc ngắn ngủi, buổi sáng còn phủ đầy sương. Ánh nắng đầu tiên vừa xuyên qua hàng cây, rơi nhẹ lên gương mặt Khang. Hoài nhanh chóng quay đi. Cô không muốn mình bị phân tâm bởi bất cứ điều gì, nhất là lúc này. Anh có thể kiểm tra chiếc cân này. Khang nhìn cô, rồi nhìn Tèo. Vài phút sau, cục nam châm được tìm thấy. Khang đứng chết lặng. Anh cầm cục nam châm trong tay, im lặng rất lâu. Có lẽ điều khiến anh khó chấp nhận không phải chỉ là chuyện gian lận, mà là việc người làm điều đó đang ở ngay trước mặt anh. Cậu làm chuyện này bao lâu rồi? Tèo không trả lời.
Khang siết chặt bàn tay. Anh bắt đầu hiểu rằng những gì mình vẫn tin tưởng có thể không hoàn toàn giống sự thật. Cảm giác ấy khiến anh khó chịu. Bởi nếu một chiếc cân có thể bị can thiệp, vậy còn bao nhiêu thứ khác trong hợp tác xã mà anh chưa từng biết. Hoài nhìn vẻ mặt của Khang. Lần đầu tiên, cô thấy trong ánh mắt anh không còn sự bình thản như mọi ngày. Có hoang mang, có thất vọng, và đâu đó là sự giằng co giữa việc tin người thân với việc tin vào những gì mình tận mắt nhìn thấy. Hoài nói, không phải chỉ một mình anh ta. Khang nhìn cô, ý chị là... Hoài không nói thêm, cô chỉ nhìn về phía những dãy kho đang chìm trong ánh sáng nhạt của buổi sớm, bởi cô biết phía sau Tèo còn có người khác, và cô biết người đó là ai. 20 năm trước, một chiếc cân có thể đã khiến gia đình cô tan nát. 20 năm sau, chính chiếc cân này có thể là thứ đầu tiên đưa cô đến gần sự thật. Và lần này, Hoài nhất định sẽ không để sự thật biến mất thêm một lần nữa. Tối hôm đó trời mưa. Mưa đầu mùa rơi xuống bất chợt, lúc đầu chỉ lất phất, rồi nhanh chóng trở nên dày hạt. Ánh đèn vàng trước hợp tác xã phản chiếu xuống mặt đường ngập nước, kéo thành những vệt sáng nhòe nhoẹt. Hoài đứng dưới mái hiên của hợp tác xã, nhìn con đường ngập nước. Cô không mang ô. Cả ngày hôm nay đã đủ mệt mỏi. Nhưng điều khiến cô mệt hơn lại không phải công việc, mà là những suy nghĩ không ngừng chạy trong đầu. Chiếc cân, Tèo, và... cái tên mà cô vẫn chưa nói ra. Cô biết mình đang tiến gần sự thật. Nhưng càng tiến gần, mọi thứ lại càng trở nên phức tạp. Đặc biệt là Khang. Hoài không muốn thừa nhận, nhưng sự xuất hiện của anh đang khiến kế hoạch vốn rõ ràng trong đầu cô bắt đầu có những khoảng trống. Khang bước tới. Chị chưa về sao? Đang đợi mưa tạnh. Khang nhìn màn mưa. Chắc đợi đến sáng. Hoài bật cười rất nhẹ. Vậy anh về trước đi. Không. Vì sao? Vì tôi có ô. Anh mở chiếc ô màu đen. Đi thôi. Hoài nhìn chiếc ô rồi nhìn anh. Cô định từ chối. Nhưng bên ngoài mưa vẫn rơi dày. Con đường về lại khá xa. Cuối cùng cô bước ra. Hai người bước dưới cùng một chiếc ô. Chiếc ô không lớn. Khang phải nghiêng về phía Hoài để che mưa cho cô. Vai anh nhanh chóng ướt. Hoài nhận ra, anh nghiêng ô sang tôi làm gì? Chị là khách. Còn anh, người địa phương. Hoài nhìn anh. Người địa phương không biết cảm lạnh à? Khang cười. Biết. Vậy sao còn che cho tôi? Anh im lặng vài giây. Không biết nữa. Câu trả lời đơn giản đến mức Hoài không biết nên nói gì. Cô vốn đã quen với việc người khác có mục đích khi đối xử tốt với mình. Sau 20 năm, sự cảnh giác gần như trở thành bản năng. Vậy mà Khang lại chẳng giải thích gì. Anh chỉ lặng lẽ nghiêng chiếc ô về phía cô. Có lẽ đôi khi sự tử tế không cần một lý do đặc biệt. Hai người tiếp tục bước. Mùi mưa, mùi đất, mùi tóc cô thoảng nhẹ trong gió. Những giọt nước từ tán cây rơi xuống mặt đường, tạo thành những vòng tròn nhỏ nối tiếp nhau. Khang bất giác nhìn sang. Hoài bắt gặp ánh mắt anh. Anh nhìn gì? Không có gì. Rõ ràng là có. Chỉ là... Anh cười. Chỉ lúc không cau mày trông dễ gần hơn nhiều. Hoài khựng lại một chút, rồi cô cũng bật cười. Nụ cười rất nhẹ, nhưng tự nhiên hơn tất cả những nụ cười xã giao cô đã có trong những ngày qua. Đó là lần đầu tiên cô cười thật sự kể từ ngày trở về. Khang nhìn cô, không nói gì. Dưới chiếc ô nhỏ, khoảng cách giữa hai người dường như gần hơn bình thường, chỉ có tiếng mưa rơi đều đều bên ngoài. Hoài cũng nhận ra sự gần gũi ấy, và chính điều đó khiến cô bất an, bởi cô không thể quên lý do mình trở về. Cô không thể để một vài khoảnh khắc dịu dàng làm mình quên mất những gì cha đã phải chịu đựng. Nhưng cảm xúc vốn không phải thứ con người muốn kiểm soát là có thể kiểm soát được. Khi bước đến cuối con đường, Hoài chợt nhớ ra người đàn ông mà mình đang đi chung ô chính là con trai của kẻ thù. Nụ cười trên môi cô chậm rãi biến mất. Khang nhận ra sự thay đổi ấy. Chị sao vậy? Hoài lắc đầu. Không có gì. Cô bước nhanh hơn một chút.
Khang không hỏi tiếp, anh chỉ lặng lẽ đi bên cạnh, chiếc ô vẫn nghiêng về phía cô. Còn Hoài nhìn màn mưa trước mặt. Trong lòng lần đầu tiên xuất hiện một câu hỏi mà cô không muốn trả lời. Nếu một ngày cô phát hiện Khang hoàn toàn vô tội, cô sẽ còn đủ nhẫn tâm để biến anh thành người phải trả giá cho những lỗi lầm của cha mình hay không? Bà Thìn nhìn thấy Hoài vào một buổi chiều. Chỉ một ánh mắt bà đã nhận ra. Vết sẹo bỏng trên cánh tay phải. Đôi mắt ấy, cách cô nghiêng đầu khi suy nghĩ. Tất cả đều khiến ký ức 20 năm trước sống lại. Bà Thìn đứng sững. Chiếc khăn trên tay rơi xuống đất lúc nào bà cũng không hay. Thời gian đã lấy đi tuổi trẻ của bà, phủ bạc mái tóc và làm những nếp nhăn hằn sâu trên gương mặt. Nhưng ký ức thì chưa từng già đi. Nó vẫn nằm nguyên ở đó. Chỉ cần nhìn thấy cô gái trước mặt, tất cả lập tức trở về. Một cô bé 10 tuổi ngày nào. Một gia đình từng rất yên ấm. Một đêm mưa, một tiếng khóc và một bí mật mà bà đã mang theo suốt 20 năm. Bà Thìn run rẩy, "Con bé rồi." Khang hỏi, "Mẹ nói gì?" "Không có gì. Có phải mẹ không khỏe không?" Bà nhìn con trai, ánh mắt dừng lại trên gương mặt Khang rất lâu. Bà muốn nói, muốn hét lên, muốn kể tất cả. Nhưng cổ họng như bị thứ gì đó chặn lại. Bởi bà biết, chỉ cần nói ra một câu, cuộc sống bình yên mà gia đình bà đã cố giữ suốt 20 năm có thể sẽ sụp đổ. Bà sợ, không phải chỉ sợ chồng, mà còn sợ chính mình. Sợ một khi sự thật được nói ra, bà sẽ phải đối diện với những năm tháng đã chọn im lặng. 20 năm trước, bà đã từng nghĩ im lặng là cách duy nhất để bảo vệ gia đình. Nhưng càng sống lâu, bà càng hiểu, có những sự im lặng không bảo vệ được ai. Nó chỉ khiến một người khác phải chịu đau thay mình. Rồi bà lại nhớ đến giọng nói của chồng năm xưa, muốn sống yên thì biết điều mà im lặng. Câu nói ấy đã ám ảnh bà suốt 20 năm. Bà đã sống bằng sự im lặng. Mỗi lần nhìn thấy con trai trưởng thành, bà lại tự nhủ rằng mình đã lựa chọn đúng. Nhưng giờ đây, khi nhìn Hoài đứng dưới ánh chiều dịu nhẹ, gương mặt cô bình tĩnh, mà ánh mắt lại chất chứa quá nhiều điều chưa nói, bà bỗng cảm thấy trái tim mình đau nhói. Ngoài sân, gió chiều khẽ lay những cành cây, ánh nắng cuối ngày phủ lên vai Hoài một lớp sáng mỏng. Cô không hề biết người phụ nữ trước mặt đang nhìn mình bằng ánh mắt của một người mang theo món nợ. Suốt 20 năm, Hoài chỉ khẽ gật đầu rồi bước đi. Bà Thìn nhìn theo bóng cô. Đến khi bóng dáng ấy khuất sau hàng cây, bà mới chậm rãi cúi xuống nhặt chiếc khăn dưới đất. Bàn tay run lên. Bà biết, người con gái năm ấy đã trở về. Và lần này, cô không trở về để tìm một mái nhà cũ. Cô trở về để tìm sự thật. Bà Thìn nhắm mắt. Một giọt nước mắt chậm rãi rơi xuống gương mặt đã đầy nếp nhăn. Bí mật không thể chôn thêm được nữa. Khang càng ngày càng xuất hiện nhiều hơn trong cuộc sống của Hoài. Không phải bằng những hành động lớn lao, chỉ là những điều rất nhỏ. Một ly cà phê đặt trên bàn khi cô làm việc muộn. Một tin nhắn, "Về chưa?" Một lần anh nhớ cô không ăn được cay. Một lần anh đứng ngoài cửa chờ cô vì nghe nói đường về khu trọ tối. Những chuyện ấy nhỏ đến mức Hoài hoàn toàn có thể xem như chưa từng xảy ra. Nhưng con người đôi khi lại dễ rung động nhất bởi những điều chẳng được sắp đặt. Khang không cố gắng lấy lòng cô. Anh chỉ vô thức quan tâm. Và chính sự tự nhiên ấy khiến Hoài không biết phải phòng bị thế nào. Những năm tháng sống trong tổn thương đã khiến cô quen với việc tự bảo vệ mình. Cô luôn nghĩ trước một bước, luôn nghi ngờ một ánh mắt, một lời nói, một sự tử tế. Nhưng Khang lại không cho cô một lý do rõ ràng để đề phòng. Điều đó khiến cô càng khó chịu. Bởi cô không muốn mình rung động. Cô đã dành 20 năm để chuẩn bị cho ngày trở về. Trong kế hoạch của cô, Khang chỉ là con trai của ông Trọng. Một cái tên có liên quan đến người mà cô muốn vạch trần. Một người cô cần giữ khoảng cách, không hơn. Nhưng ngoài kế hoạch ấy, anh lại là Khang, là người đàn ông đưa cô chiếc ô trong đêm mưa, là người cúi xuống giúp bà cụ nhặt chiếc dép, là người luôn đi chậm lại mỗi khi nhận ra cô đang mệt.
là người chẳng bao giờ hỏi quá sâu về những điều cô không muốn kể. Và có lần, khi thấy Hoài ngồi một mình rất lâu bên ngoài hiên, Khang chỉ nói, chị không cần phải mạnh mẽ mọi lúc. Một câu nói rất nhẹ, nhưng Hoài lại im lặng rất lâu. Cô đã từng nghĩ mạnh mẽ là cách duy nhất để tồn tại. Sau khi cha mất, cô không còn quyền yếu đuối. Khi mẹ khóc, cô phải học cách nín khóc. Khi người khác chỉ trỏ, cô phải học cách cúi đầu rồi bước tiếp. Suốt 20 năm, cô đã quen với việc tự mình chịu đựng mọi thứ. Vì vậy, khi có một người nói rằng cô không cần phải mạnh mẽ, trái tim cô bỗng đau theo một cách rất lạ. Đêm đó, Hoài mất ngủ. Ngoài cửa sổ, ánh trăng nhạt phủ lên căn phòng một màu trắng dịu. Gió đêm lay nhẹ rèm cửa. Cô nằm nhìn trần nhà, trong đầu cứ lặp đi lặp lại câu nói của Khang. Chị không cần phải mạnh mẽ mọi lúc. Hoài đưa tay che mắt. Cô không muốn thừa nhận rằng mình đã nhớ đến anh. Càng không muốn thừa nhận rằng giữa một kế hoạch trả thù đã được chuẩn bị suốt 20 năm, có một người đang từng chút bước vào trái tim cô. Một người mà ngay từ đầu cô không nên yêu. Hoài tìm đến Lão Tư, người đàn ông già sống một mình trong căn nhà cuối xóm. Con đường dẫn vào nhà ông phủ đầy lá khô. Chiều xuống chậm, ánh nắng xuyên qua những tán cây, rơi thành từng mảng vàng nhạt trên nền đất. Ban đầu ông ta không chịu nói, nhưng khi nhìn thấy bức ảnh cũ của ông Lâm, ánh mắt ông ta thay đổi. Ngón tay già nua khẽ run. 20 năm là một khoảng thời gian rất dài, nhưng có những chuyện càng cố quên lại càng nhớ rõ. Cô là con ông Lâm. Hoài gật đầu, cháu chỉ muốn biết sự thật. Câu nói ấy nghe rất bình tĩnh, nhưng chỉ có Hoài biết cô đã phải lấy hết can đảm mới có thể nói ra. Cô từng tưởng tượng khoảnh khắc này vô số lần, tưởng tượng mình sẽ tức giận, sẽ chất vấn, sẽ khóc. Nhưng khi thật sự đứng trước người biết chuyện, cô lại chỉ muốn nghe một câu duy nhất, một câu có thể trả lại cho cha cô sự trong sạch. Lão Tư cúi đầu, rất lâu sau ông mới nói, cha cô không đốt kho. Hoài không khóc. Cô đã chờ câu nói này 20 năm. 20 năm mang theo ánh mắt thương hại của người khác. 20 năm nghe người ta nói cha mình là kẻ xấu. 20 năm phải tự hỏi liệu ngày ấy mình có hiểu lầm cha hay không. Vậy mà chỉ một câu nói, tất cả những hoài nghi ấy như được tháo bỏ. Nhưng khi nghe chính miệng người từng tham gia vụ việc nói ra, toàn thân cô vẫn run lên. Vậy ai? Lão Tư nhắm mắt. Có lẽ ông đã giữ bí mật quá lâu, đến mức khi nói ra, chính ông cũng không còn đủ sức nhìn thẳng vào Hoài. Ông Trọng, không gian im lặng. Bên ngoài, một cơn gió nhẹ thổi qua hàng cây. Chiếc lá khô rơi xuống bậc cửa, lặng lẽ đến mức Hoài nghe rõ cả tiếng nó chạm đất. Cô đứng bất động, hai bàn tay siết chặt. Trong khoảnh khắc ấy, cô vừa muốn khóc, vừa muốn cười. Hóa ra, người cô nghi ngờ suốt 20 năm, thật sự chính là người đó. Hoài siết chặt bàn tay. Ông nói lại đi. Là ông Trọng. Nước mắt Hoài rơi xuống, nhưng lần này không phải vì đau, mà vì cuối cùng, cô cũng có câu trả lời cho câu hỏi đã ám ảnh tuổi thơ mình. Cha cô không phải người xấu. Ông không phản bội ai. Ông không đốt kho. Ông đã chết trong oan ức. Hoài cúi đầu. Nước mắt rơi từng giọt xuống bức ảnh cũ, đang được cô nắm chặt. Ngoài hiên, ánh chiều đã nhạt dần. Một vệt nắng cuối cùng nằm yên trên khung cửa, rồi chậm rãi biến mất. Hoài lau nước mắt. Lần đầu tiên sau 20 năm, cô có thể nói với cha mình mà không còn chút hoài nghi. Ba, con biết rồi. Ba không làm. Nhưng cùng với sự thật được phơi bày, Hoài cũng hiểu một điều. Người đứng phía sau tất cả không chỉ là kẻ thù của cô. Ông ta còn là cha của Khang. Và từ giây phút này, cuộc trả thù mà cô đã chuẩn bị suốt 20 năm sẽ không còn đơn giản nữa. Ông Trọng cuối cùng cũng biết Hoài là con ông Lâm. Ông nhìn cô qua màn hình camera. Hình ảnh
Hoài bước ra khỏi căn nhà của lão Tư, hiện rõ trên màn hình. Cô không hề biết mình đang bị theo dõi. Gương mặt vẫn bình tĩnh, nhưng ánh mắt đã khác trước. Không còn là cô gái chỉ đến đây để làm việc, mà là một người vừa tìm được thứ mình đã tìm kiếm suốt 20 năm. Ông Trọng nhìn cô rất lâu, rồi cười nhạt. Con bé này, nụ cười ấy không có chút bất ngờ, chỉ có sự lạnh lùng của một người vừa nhận ra quá khứ mà mình tưởng đã chôn vùi đang quay trở lại. Bà Thìn đứng phía sau, bà đã nghe thấy tất cả. Ông đừng làm gì nó. Ông quay lại. Bà sợ. Bà Thìn im lặng. Bà sợ, nhưng điều khiến bà sợ hơn chính là ánh mắt của ông Trọng lúc này. Đó không còn là ánh mắt của người chồng mà bà từng biết. Đó là con ông Lâm. Thì sao? Giọng ông Trọng lạnh tanh. Bà Thìn nhìn ông. Trong lòng bà bất chợt lạnh xuống. 20 năm trước, bà cũng từng đứng ở căn phòng này, cũng từng nhìn ông bằng ánh mắt cầu xin. Nhưng cuối cùng, bà đã chọn im lặng. Lần này, bà không muốn lặp lại nữa. Ông đã hại cha nó một lần rồi. Ông Trọng lạnh giọng. Bà muốn tôi hại luôn nó. Bà Thìn bật khóc. Đừng. Một tiếng rất khẽ, nhưng là tiếng cầu xin của một người đã chịu đựng quá lâu. Ngoài cửa sổ, trời đã về đêm. Gió lướt qua những cành cây, làm bóng lá lay động trên nền tường. Khung cảnh vốn yên tĩnh. Nhưng trong căn phòng ấy, không khí lại nặng nề đến nghẹt thở. Vậy thì im lặng đi. Bà Thìn đứng chết lặng. Một câu nói ngắn ngủi, nhưng khiến bà như nhìn thấy lại 30 năm cuộc đời mình. 30 năm sống bên một người đàn ông mà bà vừa kính sợ, vừa phụ thuộc. 30 năm tự thuyết phục rằng chỉ cần mình im lặng, gia đình sẽ bình yên. Nhưng giờ đây bà mới hiểu, sự im lặng ấy chưa từng mang lại bình yên. Nó chỉ khiến những người vô tội phải trả giá. Bà Thìn nhìn ông Trọng. Lần đầu tiên, bà không còn nhìn thấy người chồng mình từng yêu, chỉ thấy một người đàn ông lạnh lùng đang chuẩn bị làm tổn thương thêm một người con gái. Lúc ấy bà Thìn hiểu, người đàn ông bà sống cùng 30 năm không còn là chồng bà nữa. Hoặc có lẽ, ông chưa bao giờ là người mà bà tưởng. Khang bắt đầu nghi ngờ. Ban đầu chỉ là vài câu hỏi vụn vặt, nhưng càng tìm hiểu, anh càng nhận ra những chuyện mình từng tin tưởng đang xuất hiện những khoảng trống đáng sợ. Anh tìm thấy những giấy tờ cũ, những giao dịch đất đai, tên lão Tư, tên công ty Đức Phát, và cuối cùng là hồ sơ về vụ cháy năm xưa. Những tờ giấy đã ngả màu nằm trong tay anh. Khang đọc đi đọc lại từng dòng. Càng đọc, sắc mặt anh càng thay đổi. Anh từng tự hào về cha. Trong mắt anh, ông Trọng là người đã gây dựng mọi thứ từ hai bàn tay trắng, là người giúp đỡ dân làng và khiến gia đình có được cuộc sống như hôm nay. Nhưng nếu những giấy tờ này là thật, thì thứ anh vẫn gọi là thành công có thể đã được xây dựng trên nỗi đau của người khác. Khang mang tất cả về nhà, đặt lên bàn. Ba, ông Trọng ngẩng lên. Chuyện gì? Chuyện này là sao? Ông nhìn xấp giấy, không nói. Khang đứng đối diện cha. Anh vẫn hy vọng cha mình sẽ giải thích, rằng tất cả chỉ là hiểu lầm, rằng có người giả mạo giấy tờ, rằng những chuyện anh vừa đọc không phải sự thật. Anh cần một lý do để tiếp tục tin vào người cha mà mình từng kính trọng. Nhưng ông Trọng chỉ im lặng. Khang hỏi lại, chuyện đốt kho 20 năm trước, có phải ba làm không? Im lặng. Chuyện đất đai của xóm dưới, im lặng. Lão Tư. Ông Trọng vẫn không nói. Sự im lặng ấy còn đáng sợ hơn một lời phủ nhận. Khang nhìn cha. Ba trả lời con đi. Giọng anh bắt đầu run. Lần đầu tiên trong đời, anh nhận ra mình đang đứng trước một người vừa rất quen thuộc, vừa xa lạ. Cuối cùng ông Trọng mỉm cười. Đúng. Khang lùi lại. Ba nói gì? Đúng là tao làm. Câu nói ấy khiến toàn bộ thế giới trong Khang sụp xuống. Anh đứng bất động, không thể nói, không thể tin. Người cha mà anh từng tự hào, người cha anh từng nghĩ
là ân nhân của cả làng. Hóa ra, chính là người đã hủy hoại một gia đình khác. Trong đầu Khang hiện lên hình ảnh Hoài. Cô gái đứng dưới mái hiên trong đêm mưa. Cô gái đã từng nhìn anh bằng ánh mắt vừa cảnh giác vừa dịu dàng. Cô gái luôn cố tỏ ra mạnh mẽ, nhưng đôi khi lại lặng lẽ đến mức khiến anh thấy đau lòng. Và anh chợt hiểu vì sao cô trở về. Vì sao cô luôn nhìn cha anh bằng ánh mắt khác thường. Vì sao mỗi khi nhắc đến quá khứ, cô lại im lặng. Một cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng Khang. Hóa ra, người anh muốn bảo vệ lại chính là con gái của người mà cha anh từng hại. Khang nhìn ông Trọng. Ba, tại sao? Nhưng ông Trọng không hề có vẻ hối hận. Ông dựa lưng vào ghế, giọng bình thản đến lạnh người. Có những chuyện muốn làm được việc lớn thì phải biết hy sinh. Khang nhìn ông như nhìn một người xa lạ. Hy sinh? Anh bật cười, nhưng trong tiếng cười chỉ có sự đau đớn. Ba gọi việc hủy hoại một gia đình là hy sinh sao? Ông Trọng không trả lời ngay, rồi ông nói, nếu năm đó tao không làm gì có thành đạt ngày hôm nay? Khang chết lặng, ông Trọng nhìn xấp giấy trên bàn, giọng vẫn bình thản. Đất đai, kho hàng, những mối quan hệ này, tất cả đều được xây dựng từ những quyết định năm đó. Ông không hối hận, thậm chí còn xem những việc mình làm là cái giá cần thiết để có được gia sản hôm nay. Khang siết chặt tay. Anh từng nghĩ mình đang thừa hưởng thành quả của cha, nhưng giờ anh mới hiểu, thứ mình thừa hưởng còn có cả món nợ mà người khác đã phải trả thay gia đình anh. Ngoài cửa sổ, trời dần tối, một vệt nắng cuối ngày còn sót lại trên khung cửa rồi biến mất. Khang đứng giữa căn phòng quen thuộc, bỗng cảm thấy nơi này lạnh lẽo đến lạ. Anh không biết mình nên căm hận cha, hay căm hận chính bản thân vì đã từng tự hào về ông. Nhưng có một điều anh biết rất rõ, Hoài đã đúng. Và từ giây phút này, anh không thể tiếp tục đứng về phía cha mình nữa. Khang nhìn cha. Anh đứng đó rất lâu. Trong lòng anh vẫn còn một phần muốn nghe một lời giải thích khác, một lời phủ nhận, hoặc ít nhất là một câu xin lỗi. Nhưng ông Trọng không có gì cả. Chỉ có sự lạnh lùng và bình thản của một người không cảm thấy mình đã làm sai. Khang khẽ hỏi, ba có từng nghĩ đến gia đình chú Lâm không? Ông Trọng cười. Đời là vậy. Ba chữ đơn giản, nhưng với Khang, chúng còn đau hơn cả một lời thú nhận. Anh từng nghĩ con người có thể mắc sai lầm, nhưng nếu đã biết một gia đình tan nát vì mình mà vẫn có thể nói nhẹ nhàng như vậy, thì đó không còn là sai lầm nữa. Không. Khang lắc đầu. Đó không phải cuộc đời. Anh nhìn cha bằng đôi mắt đỏ hoe. Đó là tội ác. Ông Trọng nổi giận. Không có tao thì mày có ngày hôm nay sao? Khang im lặng. Câu nói ấy khiến anh đau. Bởi nó đánh trúng điều anh sợ nhất. Tất cả những gì anh có hôm nay đều liên quan đến người đàn ông trước mặt. Nhưng cũng chính lúc ấy, Khang hiểu ra một điều. Biết ơn cha không có nghĩa là phải bảo vệ cái sai của cha. Anh có thể mang ơn người đã nuôi mình lớn, nhưng anh không thể dùng món nợ ấy để phủ nhận nỗi đau của một gia đình khác. Khang nhìn xuống chiếc đồng hồ trên cổ tay. Đó là món quà ông Trọng tặng anh vào sinh nhật nhiều năm trước. Ngày ấy, anh từng rất vui, từng nghĩ đó là biểu tượng của tình cha con. Giờ đây, chiếc đồng hồ bỗng trở nên nặng nề đến mức anh không muốn giữ thêm một giây. Anh tháo chiếc đồng hồ cha tặng khỏi cổ tay, đặt xuống bàn. Âm thanh rất khẽ, nhưng trong căn phòng im lặng, nó giống như một dấu chấm hết. Con thà không có gì còn hơn sống bằng những thứ được xây trên nỗi đau của người khác. Ông Trọng nhìn anh. Có lẽ ông không ngờ đứa con trai mà mình luôn cho rằng sẽ kế thừa mọi thứ lại là người đầu tiên quay lưng. Khang quay đi. Ngoài cửa, trời đã tối. Một cơn gió nhẹ lướt qua hàng cây, mang theo hơi lạnh của đêm. Anh bước ra khỏi căn nhà. Mỗi bước chân đều nặng nề. Anh biết từ hôm nay, cuộc sống của mình sẽ không còn giống trước. Nhưng kỳ lạ thay, giữa nỗi đau và mất mát ấy, anh lại cảm thấy nhẹ lòng. Bởi ít nhất, lần đầu tiên anh được tự mình lựa chọn mình sẽ trở thành người như thế nào. Và trong khoảnh khắc ấy, Khang chợt nghĩ đến Hoài.
Anh muốn gặp cô, không phải với tư cách con trai ông Trọng, mà là một người đàn ông muốn nói với cô rằng, tôi biết sự thật rồi, anh quay đi. Lần đầu tiên trong đời, Khang không gọi người đàn ông ấy là cha. Khang tìm hoài. Anh đứng trước cửa nhà cô rất lâu. Anh đã nghĩ trên đường đến đây rằng mình sẽ nói rất nhiều. Sẽ hỏi cô, sẽ trách cô, sẽ nói rằng anh đau thế nào khi biết tất cả. Nhưng đến khi thật sự đứng trước cánh cửa ấy, anh lại không biết phải bắt đầu từ đâu. Bởi anh hiểu, giữa họ không chỉ có tình cảm, còn có một món nợ kéo dài 20 năm. Khi Hoài mở cửa, cô nhìn thấy đôi mắt đỏ của anh. Chỉ một ánh nhìn, cô đã hiểu. Anh biết rồi. Khang gật đầu. Anh biết hết rồi. Hoài không nói. Cô từng tưởng tượng ngày Khang biết sự thật, từng nghĩ mình sẽ bình tĩnh. Nhưng khi nhìn thấy vẻ đau đớn trong mắt anh, cô lại thấy lòng mình nhói lên. Em là con chú Lâm. Cô gật đầu. Khang nhìn cô. Em trở về để trả thù. Đúng, câu trả lời rất khẽ. Nhưng dứt khoát. Ngay từ đầu, em tiếp cận anh vì muốn điều tra ba anh. Hoài im lặng. Sự im lặng ấy chính là câu trả lời. Khang đau. Anh quay mặt đi trong giây lát. Có lẽ điều khiến anh đau không phải chuyện Hoài từng có mục đích khi đến gần anh, mà là việc những khoảnh khắc anh trân trọng có thể đã bắt đầu từ một lời nói dối. Anh đã từng nghĩ chiếc ô trong đêm mưa là một kỷ niệm của riêng hai người. Ly cà phê đặt trên bàn. Những tin nhắn hỏi cô đã về chưa. Những lần hai người vô tình nhìn nhau lâu hơn một chút. Tất cả bỗng trở nên mong manh. Nhưng anh không trách cô, bởi anh hiểu, nếu là anh, có lẽ anh cũng không thể tha thứ dễ dàng cho người đã hủy hoại gia đình mình. Vậy, những gì giữa chúng ta? Hoài cúi đầu. Ban đầu là giả. Khang khẽ nhắm mắt. Một thoáng đau đớn lướt qua gương mặt anh. Còn bây giờ? Cô không trả lời. Ngoài cửa sổ, trời đã về chiều. Ánh nắng nhạt xuyên qua hàng cây, rơi xuống khoảng sân một màu vàng dịu. Hoài đứng trong ánh sáng ấy, nhưng gương mặt lại đầy mâu thuẫn. Cô muốn nói rằng không còn gì, muốn nói rằng mọi thứ chỉ là một phần trong kế hoạch. Nhưng cô không thể, bởi nếu nói như vậy, cô sẽ phải nói dối chính mình. Khang tiến lại gần. Hoài, cô ngẩng lên, anh cần biết. Nước mắt cô rơi xuống. Bây giờ, em không biết nữa. Đó là lần đầu tiên Hoài thừa nhận sự yếu đuối của mình. Cô đã nghĩ mình có thể kiểm soát tất cả. Cô có thể kiểm soát kế hoạch, có thể kiểm soát cảm xúc, có thể giữ khoảng cách với Khang. Nhưng cô không kiểm soát được trái tim. 20 năm qua, cô chỉ biết sống vì một mục đích. Tìm sự thật, đòi lại công bằng cho cha. Cô chưa từng nghĩ sẽ có một ngày mình phải đứng trước người mình yêu và tự hỏi, nếu sự thật khiến anh đau, cô có còn đủ can đảm bước tiếp hay không? Khang khẽ nói, anh không thể thay đổi những gì ba anh đã làm, em biết. Nhưng anh có thể chọn mình sẽ đứng ở đâu. Hoài nhìn anh, trong mắt cô vẫn còn nước mắt. Nhưng lần đầu tiên, giữa nỗi đau và sự giằng xé, cô nhìn thấy một lựa chọn khác, không phải trả thù hay tha thứ, mà là sự thật. Khang nhìn cô, giọng bình tĩnh, nhưng chắc chắn. Anh chọn sự thật. Hoài không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn anh. Ngoài hiên, một cơn gió nhẹ thổi qua, những chiếc lá rung lên dưới ánh chiều, dịu dàng như muốn giữ lại khoảnh khắc ngắn ngủi ấy. Hai người đứng đối diện nhau, khoảng cách chỉ vài bước chân, nhưng giữa họ vẫn là 20 năm oan khuất và cả một cuộc chiến mà không ai biết cuối cùng sẽ phải trả giá bằng điều gì. Hoài giao toàn bộ bằng chứng cho cơ quan chức năng. Lão Tư ra làm chứng, bà Thìn cũng nói ra những gì mình biết. Khang cung cấp những tài liệu còn lại, những gian lận tại hợp tác xã được điều tra, những vụ đất đai cũ được xem xét lại. Từng sự việc được đưa ra ánh sáng. Những người từng im lặng bắt đầu lên tiếng. Những người từng tin tưởng cũng bắt đầu đặt câu hỏi. Danh tiếng của ông Trọng sụp đổ nhanh hơn bất cứ ai tưởng. Người từng được cả làng tung hô, giờ phải đối diện với chính những người mà ông từng lừa dối. Nhưng điều quan trọng nhất với Hoài không phải là ông Trọng mất bao nhiêu tiền,
Cũng không phải ông ta sẽ phải trả giá như thế nào. Điều Hoài chờ đợi suốt 20 năm chỉ có một, tên của cha cô cuối cùng cũng được trả lại. Ngày trở về làng, Hoài đứng trước ngôi mộ cha. Buổi chiều hôm ấy rất yên. Bầu trời trong xanh sau nhiều ngày mưa, những ngọn cỏ quanh mộ khẽ lay theo gió. Ánh nắng cuối ngày phủ xuống bia, đá một màu vàng dịu. Hoài đặt một bó hoa xuống. Cô ngồi xuống trước mộ. Bàn tay nhẹ nhàng lau đi vài chiếc lá khô trên bia. 20 năm trước, cô từng đứng ở nơi này với đôi mắt đỏ hoe, không hiểu vì sao cha mình phải chết. 20 năm sau, cô vẫn đứng ở đây. Nhưng lần này, cô không còn là cô bé 10 tuổi ngày nào. Cô đã biết sự thật, và cuối cùng cũng có thể trả lại cho cha điều ông xứng đáng có được. Ba, cô mỉm cười trong nước mắt. Con làm được rồi. Giọng cô rất khẽ, nhưng không còn nghẹn ngào như trước. Có lẽ sau khi đi qua quá nhiều đau đớn, người ta không còn cần khóc thật lớn để chứng minh mình đã từng tổn thương. Chỉ một nụ cười trong nước mắt cũng đủ để nói rằng con đã không quên ba. Gió thổi qua những ngọn cỏ. Một cánh hoa khẽ lay động bên cạnh bia mộ. Không ai trả lời. Nhưng lần đầu tiên sau 20 năm im lặng, Hoài cảm thấy lòng mình nhẹ đi. Cô ngẩng đầu nhìn bầu trời. Ánh chiều dịu dàng phủ lên gương mặt cô. 20 năm chờ đợi. 20 năm mang theo oan khuất. Cuối cùng cũng đến lúc buông xuống. Không phải vì cô quên, mà vì cô đã có thể bước tiếp mà không còn phải mang theo nỗi đau ấy mỗi ngày. Hoài đứng dậy. Cô nhìn ngôi mộ thêm một lần. Ba, con về nhé. Rồi cô chậm rãi quay đi. Ở phía cuối con đường, có một người đang đứng đợi. Khang không bước tới. Anh chỉ lặng lẽ nhìn cô, để cô có khoảng thời gian riêng với cha mình. Hoài nhìn thấy anh, hai người không nói gì, chỉ nhìn nhau giữa ánh chiều đang dần tắt. Lần này, giữa họ không còn bí mật, không còn những lời nói dối, chỉ còn sự thật và một tương lai mà cả hai đều phải tự mình lựa chọn. Hoài từng nghĩ mình sẽ vui khi nhìn ông Trọng sụp đổ, nhưng không, cô chỉ thấy mệt. Suốt 20 năm, cô đã nghĩ ngày sự thật được phơi bày sẽ là ngày cô được giải thoát. Nhưng đến khi thật sự đứng trước kết quả ấy, cô mới nhận ra mình chẳng hề vui. Bởi trả lại công bằng cho cha, không có nghĩa là những năm tháng đã mất có thể quay trở lại. 20 năm căm hận giống như một sợi dây, cô tự buộc quanh trái tim mình. Càng căm hận, cô càng tưởng mình đang mạnh mẽ. Càng muốn trả thù, cô càng nghĩ mình đang sống vì cha. Đến ngày tháo được nó ra, cô mới nhận ra mình đã sống quá lâu trong quá khứ. Cô đã dành quá nhiều thời gian để nhìn về phía sau mà quên mất phía trước vẫn còn một cuộc đời đang chờ mình. Khang tìm thấy cô bên bờ sông. Anh không nói gì, chỉ ngồi xuống bên cạnh. Chiều hôm ấy rất yên, mặt sông phẳng lặng, phản chiếu ánh nắng cuối ngày. Gió nhẹ thổi qua, mang theo hơi nước mát lạnh. Hai người ngồi cạnh nhau, không ai vội phá vỡ sự im lặng. Có những lúc, người ta không cần lời an ủi, chỉ cần biết có một người sẵn lòng ngồi bên cạnh mình là đủ. Một lúc lâu sau, Hoài hỏi, anh không ghét em sao? Có. Cô khựng lại. Câu trả lời thẳng thắn ấy khiến cô không biết nên vui hay buồn. Anh từng rất giận. Em hiểu. Khang nhìn mặt sông. Anh cũng từng đau, từng cảm thấy mình bị lừa, từng không biết phải đối diện với Hoài như thế nào. Nhưng sau tất cả, anh hiểu rằng cô gái trước mặt không phải người gây ra bi kịch năm xưa. Cô chỉ là người đã sống quá lâu cùng hậu quả của nó. Nhưng anh không ghét em, vì đã muốn đòi lại công bằng cho cha. Hoài nhìn mặt nước. Em đã lợi dụng anh. Ừ. Cô cúi đầu. Em đã từng nghĩ anh chỉ là con trai của ông Trọng. Khang im lặng. Nhưng sau đó, em không còn nghĩ như vậy nữa. Giọng Hoài nhỏ dần. Anh vẫn còn muốn ở bên em. Khang nhìn cô. Ánh mắt anh bình tĩnh hơn rất nhiều so với lần đầu biết sự thật. Anh không yêu cô gái hoàn hảo. Hoài ngẩng lên. Anh yêu người đã đi qua rất nhiều đau đớn, nhưng vẫn cố gắng sống tiếp. Câu nói ấy khiến Hoài im lặng. Cô từng nghĩ
Mình phải mạnh mẽ mới xứng đáng được yêu, phải quên quá khứ, phải không còn tổn thương. Nhưng Khang không yêu một phiên bản hoàn hảo như thế. Anh chấp nhận cả những vết thương mà cô chưa thể hoàn toàn chữa lành. Một giọt nước mắt rơi xuống. Khang đưa tay lau. Động tác rất nhẹ. Hoài không tránh. Lần đầu tiên sau rất nhiều năm, cô cho phép mình dựa vào một người mà không sợ rằng sự yếu đuối ấy sẽ khiến mình bị tổn thương. Không có nụ hôn vội vàng, không có lời thề quá mức. Chỉ có hai người ngồi cạnh nhau trong buổi chiều yên tĩnh. Ánh nắng cuối ngày chậm rãi rút khỏi mặt sông. Gió vẫn thổi, mặt nước vẫn trôi. Và Hoài chợt hiểu, có lẽ cuộc sống không phải lúc nào cũng cần một kết thúc thật lớn. Sau 20 năm, cô không còn muốn trả thù nữa. Cô chỉ muốn sống, sống cho chính mình. Và nếu bên cạnh cô có một người sẵn lòng cùng cô bước tiếp, thì như vậy đã đủ. Một tình yêu trưởng thành đôi khi chỉ cần như vậy. 1 năm sau, hợp tác xã được tái tổ chức. Khang không còn làm việc cho cha. Anh cùng một số hộ dân thành lập một mô hình thu mua mới. Không gian nhỏ hơn, lợi nhuận không nhiều bằng trước, nhưng tất cả đều minh bạch. Khang không còn muốn chứng minh mình có thể giàu hơn cha. Anh chỉ muốn chứng minh rằng không cần chà đạp lên người khác, con người vẫn có thể tự mình xây dựng một cuộc sống tử tế. Có những ngày rất vất vả, có những đơn hàng thất bại. Có lúc tiền vốn thiếu hụt, nhưng mỗi lần nhìn những người nông dân nhận được đúng số tiền họ đáng được nhận, Khang lại cảm thấy lựa chọn của mình là đúng. Hoài thỉnh thoảng trở về hỗ trợ anh. Cô không còn trở lại nơi này với ánh mắt của một người đang tìm kiếm quá khứ. Cô trở về vì nơi đây đã trở thành một phần của cuộc sống hiện tại. Một chiều cuối năm, hai người đứng bên vườn bưởi. Ánh nắng rơi xuống những tán cây. Những quả bưởi tròn trịa đung đưa trong gió. Không khí mang theo mùi lá cây và hương đất quen thuộc. Hoài đứng dưới một gốc bưởi, ngẩng đầu nhìn những tia nắng lọt qua kẽ lá. Cô bất giác nhận ra, cuộc sống hiện tại bình yên, đến mức đôi khi cô vẫn thấy khó tin. 1 năm trước, cô còn sống với mục đích duy nhất là tìm sự thật. Còn bây giờ, cô có thể đứng đây, nghe tiếng gió, nhìn ánh nắng và nghĩ về những chuyện rất nhỏ. Có lẽ đó mới thực sự là cảm giác được sống. Khang đưa cho cô một quả bưởi. Ăn thử đi. Hoài nhìn anh. Anh bổ chưa? Chưa. Vậy đưa dao đây. Em lúc nào cũng phải tự làm à? Hoài bật cười. Quen rồi. Khang nhìn cô. Ánh mắt anh dịu xuống. Anh biết câu nói ấy không chỉ nói về việc bổ một quả bưởi. Hoài đã quen tự mình làm mọi thứ. Quen tự quyết định. Quen chịu đựng. Quen bước tiếp dù chẳng có ai bên cạnh. Nhưng anh không muốn cô phải như vậy mãi. Sau này đừng quen nữa. Hoài khựng lại. Vì sao? Khang nhìn cô, giọng rất tự nhiên. Vì có anh. Cô không đáp, chỉ cúi đầu cười. Một nụ cười nhẹ đến mức gần như tan vào ánh chiều. Khang đứng bên cạnh. Hai người không cần nói thêm. Gió thổi qua vườn cây. Một vài chiếc lá rơi xuống giữa hai người. Hoài nhìn theo chiếc lá đang chậm rãi đáp xuống mặt đất. Trong khoảnh khắc ấy, cô chợt nghĩ về cô bé 5-10 tuổi. Cô bé từng đứng bên mẹ, không hiểu vì sao cha mình bị mọi người ghét bỏ. Cô bé từng nghĩ, cuộc đời chỉ còn lại những ngày tháng đau buồn. Nếu có thể quay về gặp cô bé ấy, có lẽ Hoài sẽ nói, đừng sợ, sau này sẽ ổn. Bởi cuối cùng, cô thật sự đã ổn. Không phải vì quá khứ biến mất, mà vì cô đã học được cách sống tiếp, mà không để quá khứ quyết định cuộc đời mình. Hoài chợt nhận ra, có những người bước vào cuộc đời mình để khiến mình đau, nhưng cũng có những người xuất hiện sau tất cả những đau đớn ấy, để dạy mình rằng mình vẫn có thể tin vào một điều tốt đẹp. Khang khẽ nhìn sang, Hoài cũng nhìn anh. Không cần lời hứa, không cần một tương lai được nói thành lời. Chỉ cần hai người vẫn còn đứng cạnh nhau dưới những tán bưởi, giữa một buổi chiều bình yên, vậy là đủ. 20 năm trước, Hoài rời khỏi quê với một câu hỏi chưa bao giờ có lời giải.
Tại sao người tốt như cha mình lại phải chết trong oan ức? Câu hỏi ấy đã theo cô suốt 20 năm. Có những đêm cô tưởng mình đã quên, nhưng chỉ cần một ký ức cũ trở về, mọi đau đớn lại nguyên vẹn như chưa từng mất đi. 20 năm sau, cô trở về, cô tìm được thủ phạm, tìm được bằng chứng, trả lại danh dự cho cha. Nhưng thứ cô nhận được ngoài sự thật còn là một điều cô chưa từng tính đến. Một tình yêu đến vào lúc cô không tìm kiếm nó. Đến giữa những ngày, cô chỉ nghĩ đến sự thật và công bằng. Khang không thể thay đổi quá khứ của cha mình, Hoài cũng không thể xóa những tổn thương đã tồn tại trong lòng cô suốt 20 năm, nhưng họ có thể lựa chọn cách sống từ hôm nay. Khang lựa chọn không tiếp tục thừa hưởng những sai lầm của cha. Hoài lựa chọn không để những tổn thương của quá khứ biến mình thành một người chỉ biết sống bằng oán hận. Đó có lẽ là điều khó nhất, bởi tha thứ cho người khác đôi khi chưa khó bằng việc tha thứ cho chính mình. Hoài từng tự trách bản thân vì đã không thể bảo vệ cha, từng nghĩ nếu ngày ấy mình lớn hơn một chút, mạnh mẽ hơn một chút, có lẽ mọi chuyện đã khác. Nhưng sau tất cả, cô hiểu rằng một đứa trẻ 10 tuổi không thể gánh trên vai những lỗi lầm của người lớn. Cô đã làm đủ rồi, đã tìm được sự thật, đã trả lại tên tuổi cho cha, và bây giờ cô có quyền sống cuộc đời của riêng mình. Một buổi chiều cuối năm, Hoài đứng bên vườn bưởi. Khang ở bên cạnh. Ánh nắng dịu dàng phủ xuống những tán cây. Gió khẽ lướt qua, mang theo mùi đất và hương bưởi thoang thoảng. Hoài nhìn con đường phía trước, con đường mà 20 năm trước cô từng rời đi với nước mắt. Giờ đây, cô có thể đứng trước nó mà không còn cảm thấy sợ hãi. Khang không nói gì, chỉ lặng lẽ đứng cạnh cô. Hoài khẽ mỉm cười, cô chợt hiểu. Có những người xuất hiện trong cuộc đời chúng ta không phải để xóa đi quá khứ, họ chỉ giúp ta đủ can đảm để bước qua nó. Bởi cuối cùng, điều đáng sợ nhất không phải là chúng ta từng sống trong bóng tối bao lâu, mà là sau khi nhìn thấy ánh sáng, chúng ta vẫn quyết định quay trở lại bóng tối. Hoài đã không làm vậy. Cô chọn bước tiếp. Không phải vì quá khứ không còn đau, mà vì cô không muốn phần đời còn lại của mình tiếp tục bị quyết định bởi những gì đã xảy ra 20 năm trước. Cô chọn bình yên, chọn yêu, chọn tha thứ cho chính mình. Và lần đầu tiên sau rất nhiều năm, cô không còn bước đi một mình. Bên cạnh cô vẫn có một người. Không hứa sẽ thay cô chữa lành mọi vết thương, không nói rằng tương lai sẽ luôn bình yên. Chỉ đơn giản là khi cô quay đầu lại, anh vẫn ở đó. Và có lẽ đó chính là điều đẹp nhất mà cuộc đời đã trả lại cho cô sau 20 năm chờ đợi. 20 năm chờ đợi, 20 năm mang theo nỗi oan của cha. Cuối cùng Hoài cũng đã tìm lại được sự thật. Nhưng có lẽ điều cô nhận ra sau tất cả không phải là trả thù khiến con người ta hạnh phúc, mà là khi sự thật được phơi bày, người ta mới có thể thật sự buông bỏ quá khứ. Ông Trọng mất đi danh tiếng, tiền bạc và những thứ ông từng đánh đổi bằng nỗi đau của người khác. Còn Hoài, cô lấy lại được thứ quý giá nhất, danh dự của cha và cuộc sống của chính mình. May mắn hơn cả, giữa những tổn thương tưởng như không thể chữa lành, Hoài vẫn gặp được Khang. Người đã dám đứng về phía sự thật, dù sự thật ấy khiến anh phải đối diện với chính cha ruột của mình. Bởi đôi khi, tình yêu không phải là cùng nhau trốn khỏi quá khứ, mà là dám nhìn thẳng vào quá khứ, rồi cùng nhau bước tiếp. Nếu câu chuyện này khiến bạn xúc động, hãy để lại một bình luận. Nếu là Khang, bạn có đủ can đảm lựa chọn sự thật khi người sai lại chính là cha mình không? Đừng quên like, đăng ký kênh Góc của Út và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện tình cảm, gia đình và những bí mật tưởng như đã bị chôn vùi mãi mãi. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong câu chuyện tiếp theo của Góc của Út.